Cả gia đình anh ngỡ ngàng, hóa ra ở Việt Nam, yêu nước không phải chính trị mà là niềm tự hào. Ở Anh, treo cờ đôi khi còn bị soi, nhưng ở Việt Nam, yêu nước là một lễ hội, là niềm vui lan tỏa khắp mọi nơi. Đó là lời thốt lên đầy kinh ngạc của một gia đình người Anh khi đặt chân đến Hà Nội đúng dịp Quốc khánh 2 tháng 9. Ở xứ sở sương mù, nơi những cơn mưa phùn bất chợt và lằn ranh chính trị thường làm mờ đi niềm tự hào dân tộc, họ chưa từng thấy một đất nước mà lòng yêu nước lại được thể hiện tự nhiên, rực rỡ và tràn đầy sức sống như ở Việt Nam. Trong đôi mắt của họ, Hà Nội không chỉ là những con phố tấp nập xe cộ hay những món ăn thơm lừng lạ miệng, mà là một bức tranh sống động, nơi cờ đỏ sao vàng tung bay khắp ngõ ngách, nơi người dân hòa mình vào niềm tự hào dân tộc như thể đang dự một lễ hội lớn của cả nước. Từ quảng trường Ba Đình lịch sử đến Hồ Gươm lộng lẫy, từ những nụ cười hiếu khách đến những ly bia Hà Nội mát lạnh, họ đã bị cuốn vào dòng chảy của lòng yêu nước Việt Nam, một cảm xúc không cần lý giải, chỉ cần cảm nhận. Hãy cùng mình bước vào hành trình tuyệt diệu này để khám phá vì sao một gia đình từ phương Tây xa xôi lại bị Hà Nội làm cho siêu lòng, và qua đó thay đổi hoàn toàn góc nhìn về hai chữ yêu nước chỉ trong một ngày đặc biệt. Khởi đầu hành trình, drama nhỏ và lòng hiếu khách lớn lao. Gia đình này có lẽ là một nhóm 4 đến 5 người, gồm bố mẹ và vài nhóc tỳ lăng xăng, vừa đáp xuống Hà Nội đã mang theo tâm thế phấn chấn như trẻ con được nghỉ hè. Họ chọn thủ đô làm điểm đến để hòa mình vào ngày Quốc khánh 2 tháng 9, ngày mà 80 năm trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng tại quảng trường Ba Đình, cất tiếng tuyên bố Việt Nam độc lập, xóa tan gông cùm của thực dân Pháp và Nhật Bản. Với họ, Hà Nội không chỉ là một điểm du lịch, mà là nơi để chạm vào dòng chảy lịch sử, cảm nhận hơi thở của một dân tộc kiên cường. Nhưng ôi, đời đâu có dễ như lướt Instagram. Vừa đến khách sạn, họ đã vấp phải một tập phim drama nho nhỏ. Giờ check-in phải đợi đến 2 giờ chiều, trong khi mới có 9 đến 10 giờ sáng, hành lý thì lỉnh kỉnh, cả nhà đứng ngơ ngác giữa Hà Nội đông đúc. Đã thế, Google Translate còn phản chủ toàn tập, dịch lung ta lung tung khi họ cố giao tiếp với bác bảo vệ. Cảnh này như thể bạn gọi trà sữa mà nhân viên cứ tưởng bạn đòi cà phê đen không đường, bực mà buồn cười. May thay, như một ánh nắng giữa ngày rông, một chị chủ shop gần đó hiện ra như bà tiên trong cổ tích, cho họ gửi hành lý ở cửa hàng. Nhờ chị này mà cả nhà thở phào, lên taxi phóng thẳng vào trung tâm, sẵn sàng bung xõa ngày lễ. Không khí Quốc khánh, cờ đỏ sao vàng ngập trời, lòng tự hào lan tỏa. Sau gần 3 tiếng lặn lội trên taxi, chắc là kẹt xe Hà Nội, ai mà lạ gì, cả nhà cuối cùng cũng đặt chân đến trung tâm. Họ tả Hà Nội như một bức tranh rực rỡ, cờ đỏ sao vàng giăng khắp ngõ ngách, từ những con hẻm nhỏ xíu đến những đại lộ rộng thênh thang, như thể cả thành phố khoác lên mình một chiếc áo đỏ thắm lộng lẫy. Người dân tụ tập đông như chảy hội, đứng chen chúc xem diễu hành trên những màn hình lớn dựng ngoài phố. Mình xem mà nhớ những lần 2 tháng 9 ở quê, cả xóm kéo nhau ra quảng trường xem bắn pháo hoa, rôm rả như hội làng, ai cũng cười tươi như hoa. Gia đình này ngỡ ngàng trước lòng yêu nước của người Việt. Ở Anh, họ bảo, dương cờ hay hô hào tự hào dân tộc đôi khi bị soi này nọ, như thể yêu nước là một thứ gì đó gai góc, đầy tranh cãi. Nhưng ở Việt Nam, họ thấy một điều hoàn toàn khác. Cờ đỏ sao vàng ở khắp mọi nơi, người dân tự hào lắm, không ngại thể hiện đâu, người bố kể, giọng đầy kinh ngạc. Họ so sánh không khí Quốc khánh Việt Nam như một trận bóng đá mà cả nước cùng cổ vũ, cả sân vận động vỡ òa cảm xúc khi đội nhà ghi bàn. Mình nghe mà thấy nổi da gà, vì đúng là Việt Nam mình có cái chất riêng, yêu nước không phải là thứ gì to tát, mà là niềm vui tự nhiên, như ăn một bát phở nóng hổi vào buổi sáng, thơm lừng và ấm áp. Họ đi ngang quảng trường Ba Đình, nơi Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập năm 1945. Dù không kịp xem diễu hành buổi sáng, vì bắt đầu từ 6 giờ sáng, mà cả nhà này chắc còn đang ngáp dài trên taxi, họ vẫn cảm nhận được không khí lễ hội qua những màn hình lớn khắp phố. Có đoạn họ thấy trẻ con cầm cờ, người lớn rôm rả xem tivi ngoài đường, thậm chí có cả chú quân nhân ngồi nhâm nhi hộp sữa tươi giữa lễ hội. Người bố cười lớn, tưởng tượng ở Anh mà sĩ quan quân đội cầm hộp sữa đi diễu hành, chắc ai cũng tưởng đang quay phim hài. Cảnh này làm mình nhớ mấy bác bộ đội ở quê, vừa oai vệ vừa gần gũi, sẵn sàng bắt chuyện với bất kỳ ai, đúng kiểu Việt Nam mình. 7-Eleven và những khoảnh khắc đời thường siêu dễ thương. Điểm dừng chân đầu tiên của cả nhà không phải là nơi nào hoành tráng, mà là 7-Eleven. Nghe thì buồn cười, nhưng đúng là du khách nước ngoài, thấy 7-Eleven là như tìm được một ốc đảo giữa sa mạc. Một nhóc trong gia đình, chắc là fan cứng của 7-Eleven, cứ nằng nặc đòi vào mua đồ. Họ mua sticker, mấy món linh tinh, mà cái cách họ hào hứng kể về 7-Eleven làm mình thấy dễ thương ghê. Nó giống như mình đi nước ngoài, thấy quán phở Việt Nam là mừng như bắt được vàng, kiểu ôi, quen thuộc quá. Rồi họ đi dạo,
bắt gặp một con phố ồn ào, nghe đâu có sự kiện gì đó. Một bác địa phương nhiệt tình chỉ đường cho họ tới chỗ đang có lễ hội. Cả nhà hí hửng đi theo, không có kế hoạch cụ thể, đúng kiểu đi bụi để Hà Nội dẫn lối. Mình thích cái vibe này, nó giống như bạn đi hội làng, không biết trước sẽ gặp gì, nhưng cái gì cũng thấy thú vị. Họ còn bắt gặp một nhóm người dân đứng xem diễu hành trên màn hình lớn, ai cũng cầm cờ, cười nói rộn ràng. Người bố bảo, ở Việt Nam, yêu nước không phải là chính trị, mà là niềm tự hào chung của cả cộng đồng. Nghe câu này, mình thấy đúng là Việt Nam mình có cách thể hiện tình yêu nước rất riêng, không cần ồn ào, nhưng mạnh mẽ và chân thành, như một bài hát dân ca vang lên giữa lòng phố thị. Ẩm thực Hà Nội, từ cà phê phin đến flat white đúng điệu Tây. Đói bụng sau một buổi sáng lăng xăng, cả nhà quyết định tìm chỗ ăn sáng. Họ tình cờ đi ngang nhà thờ lớn, nhà thờ Thánh Joseph, một công trình mang đậm dấu ấn Pháp thuộc, với kiến trúc Gothic lộng lẫy như bước ra từ một bộ phim châu Âu. Người bố trầm trồ, nhìn cái nhà thờ này, cứ tưởng đang lạc vào Paris. Họ ghé quán cà phê tên The Running Bean gần nhà thờ lớn. Người bố, chắc là dân ghiền cà phê, khoe rằng quán xịn lắm, có máy xay Mazzocco xịn sò, đúng chuẩn quán cà phê xịn mịn. Nhưng mà hài hước ở chỗ, ông này bảo cả tuần nay toàn uống cà phê phin Việt Nam, giờ thèm một ly flat white đúng điệu Tây quá trời. Mình xem đoạn này mà cười xỉu, kiểu như mình đi nước ngoài, thèm bún bò Huế mà chỉ toàn được ăn pizza. Cả nhà gọi trứng Benedict, bánh quế, còn mấy nhóc thì chắc mê đồ ngọt, nhìn là biết ngay. Ngồi ở quán, họ vừa nhâm nhi cà phê, vừa ngắm phố xá, cảm nhận không khí quốc khánh rộn ràng. Người bố nhấp một ngụm flat white, mặt mày rạng rỡ, bảo coi như cả tuần nay, ly cà phê này cứu rỗi cuộc đời tôi. Tương tác với người Việt, đỉnh cao của lòng hiếu khách. Cái làm mình xúc động nhất khi xem vlog này là những khoảnh khắc cả nhà tương tác với người dân Hà Nội. Có đoạn, mấy cô chú địa phương xin chụp ảnh với bọn trẻ, kiểu như thấy Tây con là mắt sáng long lanh, dễ thương hết nấc. Một chị phụ nữ, đúng chuẩn bà tiên phố cổ, còn tặng bọn trẻ sticker, băng đô và cả một túi bánh quy thơm lừng. Người bố kể lại mà cứ suýt xoa, trời ơi, người phụ nữ Việt Nam này ngọt ngào như bánh cốm Hà Nội. Mình nghe mà thấy tự hào ghê, đúng là người Việt mình, dù đôi khi rào cản ngôn ngữ, nhưng tấm lòng thì rộng mở như sông Hồng, sẵn sàng ôm lấy cả những người xa lạ. Rồi có đoạn họ đi dạo, thấy mấy cô chú mặc quân phục, trẻ con cầm cờ, ai cũng rạng rỡ như ánh nắng mai. Họ còn bắt gặp một nhóm nữ cựu chiến binh, những người từng góp phần làm nên lịch sử, giờ vẫn oai phong tham gia lễ hội. Người bố bảo, tinh thần yêu nước ở đây như một ngọn lửa, cháy mãi không bao giờ tắt. Họ còn kể về một chú quân nhân ngồi nhâm nhi hộp sữa tươi giữa lễ hội, vừa nghiêm trang vừa gần gũi. Người bố đùa, ở Anh mà sĩ quan cầm hộp sữa đi diễu hành, chắc cả phố tưởng đang quay phim hài. Cảnh này làm mình nhớ mấy bác bộ đội ở quê, vừa oai vệ vừa thân thiện, sẵn sàng bắt chuyện với bất kỳ ai, đúng kiểu Việt Nam mình. Hồ Gươm, trái tim Hà Nội và truyền thuyết rùa thần. Tiếp tục hành trình, cả nhà tới Hồ Hoàn Kiếm, nơi mà họ gọi là Hồ của Thanh Gươm Hoàn Trà. Họ kể lại truyền thuyết về vua Lê Lợi được thần Kim Quy ban cho thanh gươm thần để đánh đuổi giặc Minh, rồi sau đó trả gươm cho rùa vàng. Người bố kể mà mắt sáng lên, như thể đang đọc một cuốn sách cổ tích giữa lòng Hà Nội. Dù không thấy rùa thật, ai mà thấy được đâu. Họ vẫn thấy hồ này đẹp như một viên ngọc giữa thủ đô, nhất là khi phố xá xung quanh rực rỡ cờ hoa. Họ bảo, Hồ Gươm như trái tim của Hà Nội, vừa cổ kính vừa tràn đầy sức sống. Họ còn nhận xét mấy con phố gần Hồ Gươm trông giống Paris, với những cửa sổ vòm và ban công kiểu Pháp. Mình thấy đúng thật, Hà Nội mình có cái vibe vừa cổ kính vừa lãng mạn, như một bài thơ được viết bằng ánh đèn và tiếng còi xe. Có đoạn họ xếp hàng mua một tờ báo in hình Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập, xem như kỷ vật để sau này kể lại cho con cháu. Người bố bảo, 80 năm ngày độc lập, tụi mình ở đây, có tờ báo này, sau này mở ra xem là nhớ cả một ngày đáng nhớ. Mình nghe mà thấy ấm lòng, kiểu như cả nhà này không chỉ đi chơi mà còn trân trọng lịch sử Việt Nam mình, như thể họ cũng là một phần của ngày lễ này. Đang đi dạo, cả nhà bị cuốn vào một đám đông hò reo ầm ĩ. Hóa ra là có một ban nhạc pop, có thể là Việt Nam hoặc Hàn Quốc, vì họ thấy mấy bạn trẻ hét lên như fan K-pop, làm cả phố xôn xao. Mình tưởng tượng cảnh này giống như bạn đi hội làng, tự nhiên gặp thần tượng xuất hiện, cả đám chạy theo chụp ảnh, đúng không nào? Nhờ đám đông này mà hàng mua báo bớt đông, cả nhà nhanh chóng có được tờ báo kỷ niệm. Người bố cầm tờ báo, cười tươi, đây là thành công lớn nhất của ngày hôm nay, một kỷ vật để kể cho con cháu. Lăng Bác và tượng đài Lenin chạm vào dòng chảy lịch sử. Một điểm nhấn trong hành trình là khi cả nhà đi ngang quảng trường Ba Đình và Lăng Hồ Chí Minh. Họ kể về ý nghĩa lịch sử của nơi này,
nơi Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập năm 1945, đánh dấu mốc Việt Nam giành độc lập. Người bố bảo, 80 năm trước, Bác Hồ đứng ngay đây, tuyên bố Việt Nam tự do. Hôm nay đứng đây, tụi mình cảm nhận được niềm tự hào đó. Họ còn nhắc đến Lăng Bác, nơi thi hài của người được bảo quản, và chia sẻ rằng du khách có thể vào thăm nhưng không được mang máy ảnh. Rồi họ bất ngờ thấy tượng đài Lenin ngay trung tâm Hà Nội. Người bố giải thích, Việt Nam là nước cộng sản nên có tượng Lenin, người sáng lập Liên Xô, cũng không lạ. Họ còn đùa rằng nếu không tin, cứ hỏi ChatGPT, chắc là ám chỉ ChatGPT. Cảnh này làm mình thấy thú vị vì nó cho thấy Hà Nội mình không chỉ có lịch sử dân tộc mà còn có những dấu ấn quốc tế như một cuốn sách lịch sử sống động. Bia Hà Nội và những khoảnh khắc chill giữa lòng phố cổ. Sau một ngày bon chen giữa dòng người, chen lấn giữa những lá cờ đỏ sao vàng tung bay, cả gia đình người Anh quyết định thưởng cho mình một buổi tối đúng chất Hà Nội. Họ chọn một quán bia nhỏ nằm nép mình trong khu phố cổ, nơi bàn ghế kê san sát trên vỉa hè, ánh đèn vàng hắt xuống tạo nên một khung cảnh vừa náo nhiệt vừa ấm cúng. Người bố cầm ly bia Hà Nội, nhấp một ngụm rồi buông một câu khiến mình cười ngả nghiêng, uống bia mà như uống cả bầu không khí của Hà Nội ấy. Nghe thì tưởng đùa, nhưng với họ, hương vị bia không chỉ là men say, mà còn là sự kết nối với thành phố, vị đắng nhẹ, hậu ngọt mát, đúng như tính cách người Việt, kiên cường nhưng cũng đầy bao dung. Mấy đứa trẻ thì hí hửng với đĩa lạc rang muối giòn tan, còn mẹ chúng thì gọi thêm nem rán nóng hổi, cắn một miếng giòn rụm mà mắt sáng như đèn phố. Tiếng cụng ly lanh canh, tiếng cười xen lẫn tiếng xe máy phóng qua, tất cả hòa thành một bản nhạc hỗn loạn nhưng dễ thương, bản nhạc chỉ có thể tìm thấy ở Hà Nội. Có đoạn họ kể chuyện thấy một anh chàng dựng xe máy ngay giữa đường, làm cả đoàn phải vòng qua, thế mà chẳng ai khó chịu. Người bố bảo, ở Anh mà làm thế, chắc bị chửi nát tai. Nhưng ở đây, ai cũng cười, coi như chuyện thường ngày ở huyện. Chính cái văn hóa vỉa hè đó mới làm họ cảm nhận rõ sự phóng khoáng của người Việt, sống thoải mái, không quá câu nệ, và lúc nào cũng tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ nhặt. Pháo hoa hụt nhưng vẫn trọn vẹn. Ngày lễ Quốc khánh mà không có pháo hoa thì sao gọi là trọn vẹn? Thế nhưng, hành trình của gia đình này lại có một cú plot twist bất ngờ. Cả nhà nôn nao chờ đến 9 giờ tối, hí hửng kéo nhau ra ban công Airbnb, tưởng sẽ được chứng kiến bầu trời Hà Nội nổ tung trong ánh sáng lung linh. Thế mà, bom, chỉ thấy vài tia sáng nhỏ lóe lên ở phía xa xa, như đom đóm bay trên nền trời tối thẫm. Ban đầu, mấy nhóc tỏ ra hụt hẫng, kiểu ủa, pháo hoa đâu rồi? Nhưng rồi chính cái thiếu ấy lại tạo nên một trải nghiệm đáng nhớ. Người bố cười bảo, không thấy pháo hoa, nhưng thấy cả một ngày trọn vẹn. Tụi mình mệt rã rời, nhưng trái tim thì rực sáng chẳng khác gì bầu trời kia. Họ quyết định không chen chúc ngoài phố, thay vào đó cả nhà tụ tập trong phòng khách Airbnb, bật Netflix, vừa xem phim vừa nhâm nhi mấy lon bia còn sót lại. Một khoảnh khắc bình dị, nhưng lại mang ý nghĩa sâu xa, niềm vui không nhất thiết phải đến từ những màn pháo hoa rực rỡ, mà đôi khi chỉ cần có gia đình bên cạnh, có một ngày trải nghiệm đầy kỷ niệm, thế là đủ. Cảnh này làm mình nhớ đến câu nói quen thuộc, điều quan trọng không phải là bạn xem gì, mà là bạn xem cùng ai. Với họ, Việt Nam đã trở thành chất xúc tác để cả gia đình xích lại gần nhau hơn, để yêu nước không còn là khái niệm chính trị xa vời, mà là cảm giác hạnh phúc, đoàn tụ và sẻ chia. Các bạn thân mến, cả hành trình của gia đình người Anh khép lại không chỉ bằng những thước phim du lịch, mà bằng một cú lật ngược định kiến khiến chính họ phải suy ngẫm. Ở phương Tây, yêu nước đôi khi bị gắn liền với phe phái, tranh cãi chính trị, thậm chí trở thành chủ đề dễ gây chia rẽ. Nhưng tại Việt Nam, họ nhận ra rằng yêu nước lại hiện diện như một niềm vui chung, tự nhiên, giản dị và lan tỏa khắp cộng đồng. Nó không phải những khẩu hiệu khô khan, mà là những nụ cười rạng rỡ, là cờ đỏ sao vàng tung bay trên từng mái nhà, là khoảnh khắc cả thành phố như chung một nhịp tim. Điều làm họ sốc nhất không phải sự hoành tráng của lễ hội, mà chính là sự hồn nhiên trong cách người Việt thể hiện lòng tự hào dân tộc. Trẻ con cầm cờ reo hò, người lớn cùng nhau xem pháo hoa, những cô chú bộ đội thân thiện giữa đám đông, tất cả hòa thành một bản giao hưởng đời thường, vừa gần gũi vừa thiêng liêng. Và trong giây phút ấy, họ đã hiểu, ở Việt Nam, yêu nước không phải là chọn phe, mà là chọn chung một niềm tự hào. Người bố nói một câu khiến mình nhớ mãi, ở Anh, treo cờ đôi khi còn bị soi, nhưng ở Việt Nam, yêu nước là hạnh phúc, ai cũng muốn chia sẻ. Đó chính là điều đã khiến họ rời Hà Nội với trái tim đầy ắp cảm xúc, mang theo một bài học không sách vở nào dạy nổi. Vậy còn bạn thì sao? Nếu một ngày người nước ngoài hỏi, yêu nước ở Việt Nam có nghĩa là gì, bạn sẽ trả lời thế nào? Hãy comment chia sẻ bên dưới, và đừng quên subscribe để cùng mình lan tỏa thêm nhiều câu chuyện làm rạng danh đất nước chúng ta.